mã ươn trên cung tuyến trách của chúng tôi. Đây, tôi đang chụp đây. Mã ươn cũng khá là biệt lập, thung lũng, xung quanh là núi cao bao phủ đá vôi, chỉ độ khoảng 100-200 người dân. Tôi đã thấy đây là những cây lá ngón, vùng Pù Luông, Mã Ươn cũng khá nhiều, lẫn với những cây dương sỉ, chúng ta thấy đây. Đó. Cái lá ngón rất độc, một trong những cây có độc tính cao nhất trong cái thực vật ở Việt Nam. Trung Quốc gọi là đoạn trường thảo, mọc rất nhiều. Chúng ta thấy đây, đây. Cái bản Mã Ươn ở phía dưới, chúng tôi đang tiến tới các bản khác nữa, cũng qua cả bản Đôn. Đây rừng của Pù Luông rất là hoang sơ, và người ta còn nói rằng theo không phải nhiều năm về trước, nhưng khoảng chục năm trước còn có cả xuất hiện của hổ. Mọi người đi xuống đường to đấy, bây giờ là cái đường xe máy đấy, tỉnh lộ đấy. Năm 21 đấy, ta còn sợ đi vào đêm. Này, cái bản rất tách biệt này. Kho Mường cũng vậy, Kho Mường còn sâu hơn này cơ. Cây cối ở đây có những loại tre măng đắng, và những thảm thực vật cũng khá là phong phú. Và khi buổi sáng chúng ta dậy sau khi ngủ, chúng ta thấy rất là sảng khoái, để thiên nhiên cũng còn được bảo tồn. Ngoài ra người dân cũng rất là thân thiện, hiếu khách, Mường người Thái, nên là thực sự là cái điểm đến hấp dẫn cho các du khách trong và nước ngoài. Một ngày xuân, tôi đang trên đường dẫn khách đi. Khách của tôi kìa. Đoạn đường này chúng ta là xuống dốc, lấy là lên dốc một chút, ta là xuống dốc, hoàn toàn xuống dốc, sau đó là xuống thung lũng. Dốc cũng không đến nỗi đáng sợ lắm, cung đường khoảng 14 cây thì có mưa thì hơi sợ trơn thôi. Đây xuống dốc đây, và buổi chiều sau khi ăn trưa, buổi chiều thì cũng không phải lên dốc. Buổi chiều thì Pù Luông Retreat cao hơn, nhưng mà chúng ta có ô tô đón, chúng ta không phải lên dốc bằng bộ, đi bộ mà bằng ô tô. Cái mùi của rừng cây, của muôn loài thảo dược, chúng ta cái vị đặc trưng, quậy với cái ẩm mốc của ngày xuân, là cái vị rất đặc trưng. Đây dương sỉ rất nhiều, lá ngón cũng nhiều, hoa mua, hoa sim cũng rất nhiều, các loại muôn loài thảo cỏ. Thì chính quyền có làm số bậc để cho bà con đi ruộng, cho những người đi trek. You can walk a step, yeah, steps better. Step is not slippery. Vùng Nghệ An hay Thanh Hóa, tôi có nghe câu chuyện của anh em hướng dẫn này sẽ kể chuyện rằng là có cái người dân địa phương đã thấy cái rễ của cái cây lá ngón trồi ở dưới suối, mang về ngâm về tưởng là cây thuốc, và mời khách đến uống, mời bạn bè đến uống. Thì mấy người đã rất là bị ngộ độc, thiệt mạng. Câu chuyện mà tôi nghe, cái này được đăng trên cả mạng rồi. Nhiên là trâu bò hoặc là dê thì rất là khôn, rất là giỏi trong việc lựa chọn các loại rau cỏ để ăn, biết cái nào là ăn được, cái nào không ăn được. Đoạn này khá dốc các bạn ạ, thì khá dốc. Chúng tôi đi Promichit sẽ có cái bạn local hướng dẫn. So, our driver will pick it up from Phố Đoàn. Yeah, Phố Đoàn is a little town. Then it's about half an hour driving back to the Regis, Pù Luông Regis. Chúng tôi đã xuống được gần tới chân bản về lại. Rồi hình ảnh của bản đã hiện ra. Nhà sàn truyền thống ngày Tết cho cờ. Hello. Đi học à bé? Chào. Dê.
Ôi bạn này biết cấy chưa? Bạn giỏi ghê nhỉ. Thai people. Chào nhá. They have a line. It looks like. Đi học về rồi à cháu? Yeah. Hôm nay được nghỉ học à? À thế à? Tết à? Ồ, hôm nay thứ hai của Tết à? Ừ. À ngày mai mới đi học à? Ừ. Học lớp 3. So the grade 3. Grade 3 it mean thế là bao tuổi nhỉ? Thế là 8 tuổi à? Hay 9 tuổi nhỉ? 9 tuổi, 9 years old. Này. She says Great. Đây hai chị em đúng không? Đúng rồi, trông giống nhau. I see look take after. So they're similar. So that must be the elder sister. Đây, chị lớn rồi, chị nhỏ hơn đúng không? Còn đây là các em khác đúng không? Ừ. Người Thái. Rồi, chào các bé nhá, chúc học hỏi giỏi nhá. Bye bye. Yeah. Yeah. Chào cô. Lưng bị đau rồi nên phải dán cao đúng không ạ? Yeah. Con đường vào Dưa Lạt. Cái mình treo cái kìa. Có nghĩa là gì đấy bác? Cái tre đấy. Với cả mấy cái vải đấy, vâng. Đây là hắn kiểu là hắn ví dụ là gà hay là chim gì đó. À, chứ không phải là có ông thần đất hay gì cả, chỉ là để đuổi gà đuổi chim không? Vâng. Vâng thế ạ. Vâng, thế cảm ơn bác. Vâng, chào bác nhé. Chào các cô, các chị, các em nhé. Không vào cái bản gọi là Dưa Lạt mà là rẽ phải đây luôn. Bò thì vẫn gần đây. Yes, sis. Trâu sống ở trong nhà dưới gầm sàng và điều mà chính quyền cũng muốn dân làm nhà cho trâu cho bò để chặn để cho điều kiện vệ sinh tốt hơn, cũng là phải cho khách vậy. Chào các bé. Đi trên con đường cống. Con đường này chúng ta rừng tre và chim hót níu lo, suối chảy róc rách. Chào các bác ạ. Nó đi cấy về à? Cấy về. Chào em. Tiếng suối, thung lũng, ruộng bậc thang, tiếng chim chăng ngàn. Nước chảy rất là trong. Nước đấy nước tự nhiên trên suối, trên ngàn đổ về. Giờ thì chúng tôi lại gặp mưa một chút rồi. Thật là tới cái bản này, để trung tâm một cái bản nữa. Quận Bóng Đa và nhà sàn và với ngô, khoai, sắn và các đồng bào. Chào các bạn. Chào anh em. Chào anh. Hello, xin chào. Nhà sàn của người Thái rất đẹp. Trong cái tây Thái nói khoảng 190 triệu người trên thế giới. Lào, Myanmar, Campuchia, Thái Lan, Trung Quốc, Việt Nam. Hello. Nay mới thấy được mưa xuân. Đêm qua mưa nhưng buổi sáng chúng tôi đi thì bây giờ mới gặp mưa. Mưa này mưa to hơn mưa xuân một chút. Không phải mưa bụi nữa. Nhưng cái bản người Thái rất đẹp mà nhà san sát với nhau trên đường bê tông. Nhà sàn. Đã mưa rồi. Khách dừng lại để mặc áo mưa. Tôi đã đi được 1 tiếng 40 phút rồi. Mưa quá. Sao? Mọi người cũng mưa nên chạy về lấy áo mưa. Hoạt động cấy cày vẫn không hề bị suy giảm để một ngôi nhà mới xây xong. It's limited. 135 is a big brand. Các bác mà. Anh đi cấy về đấy ạ. So 135 is a good project from government to upgrade the road and transportation in Vietnam. They're washing after planting.
Bây giờ chăm trâu anh. Xin chào anh. Ta đang tới một cái bảng khác mà. Đây là cái guồng nước mà mọi người dân tắm tiên đấy, vâng, ở Thanh Hóa. Chúng ta thấy cái hình ảnh của đằng sau đây là người tắm tiên. Như vậy là bên này là nữ này, nữ tắm bên này, và đây là nam tắm bên này. Như vậy là cái guồng nước đây đem nước lên cho ruộng của đồng bào Thái. Và người dân tắm suối, tắm tiên vẫn dùng bằng cách. Ví dụ đây ta thấy khách của tôi đây. Đây là những người ảnh phụ nữ đang tắm từ xa kia. Đấy, chúng ta thấy đấy, tắm tiên đấy. Tắm đúng không ạ?